chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Trong video lần này, Noli sẽ chia sẻ cho các bạn cách để chúng ta móc họa tiết hình con sò nhé. Các bạn có thể sử dụng một màu len hoặc nhiều màu len tùy ý. Ưu điểm của việc kết hợp các màu len đó là các bạn sẽ làm họa tiết trở nên nổi bật hơn. Như thế này. Đầu tiên các bạn cần chuẩn bị cho Noli 4 màu len khác nhau. Ở đây thì mình sử dụng len Zinjanat của Thổ Nhĩ Kỳ. Len khá là nhẹ, màu sắc thì phong phú và đặc biệt là sợi không bị xù. Tiếp theo các bạn cần chuẩn bị thêm một cây kim móc. Kim 4/0 2.5mm. Kế đến là một chiếc kim khâu để chúng ta giấu sợi len thừa vào bên trong sản phẩm. Và một chiếc kéo để chúng ta cắt len. Họa tiết hình con sò này thường được sử dụng khi mà các bạn móc túi xách, móc vành của mũ nón, ví cầm tay, chăn, khăn choàng hoặc là bất cứ sản phẩm nào mà các bạn cảm thấy là phù hợp. Để khởi tạo họa tiết hình con sò, các bạn sẽ nhận thấy là ở đây một hàng mình sẽ gồm 4 con sò. Công thức sẽ là như sau, chúng ta sẽ lấy 4 nhân với 6 là 24. Cộng thêm 2 là 26. Có nghĩa là để tạo ra được một hàng gồm 4 con sò thì các bạn sẽ móc cho mình là 26 mũi móc xích. Và hàng đầu tiên để cái phần nền được đẹp, mình đã móc một hàng mũi đơn. Các bạn sẽ tạo cho mình là 20 mũi móc xích. Có nghĩa là 6 x 3 bằng 18 cộng thêm 2. Cách tạo mũi móc xích như sau. Chúng ta sẽ cầm đầu ngắn của sợi len ở phía tay cầm kim móc, đầu dài nối liền với cuộn len ở phía tay còn lại. Các bạn sẽ vòng một vòng như thế này. Quấn len qua tay, giữa lại bởi ngón tay giữa và ngón tay cái. Các bạn sẽ lấy kim đâm vào vòng tròn. Sau đó thì chúng ta sẽ kéo len qua vòng tròn, thắt lại. Các bạn sẽ gây cho mình là 20 mũi móc xích. Sau khi đã móc xong 20 mũi móc xích, các bạn sẽ quay lại, móc vào chân mũi thứ hai tính từ kim móc. 1, 2. Chúng ta sẽ móc một hàng mũi đơn. Sau khi móc xong được một hàng mũi đơn như thế này thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích và thắt len, cắt luôn sợi len nhé. Sau đó chúng ta quay sản phẩm lại, đổi len sang màu khác. Mình sẽ sử dụng màu be để chúng ta móc họa tiết con sò đầu tiên. Các bạn sẽ kéo len qua như thế này. Sau đó thì chúng ta sẽ lên một mũi móc xích, móc một mũi đơn vào ngay chân của mũi móc xích đó. Bây giờ các bạn sẽ móc họa tiết hình con sò đầu tiên. Đó chính là chúng ta sẽ bỏ qua 2 mũi, móc vào mũi thứ ba. Các bạn lấy len này, đâm vào chân thứ ba. 1, 2, 3. Móc vào chân thứ ba. Chúng ta sẽ móc là 5 mũi kép đơn. 1,
5. Sau khi chúng ta móc 5 mũi kép đơn vào một chân mũi thì các bạn lại tiếp tục bỏ qua cho mình 2 chân, móc vào chân thứ 3 một mũi đơn. Như vậy là chúng ta đã được một họa tiết con sò đầu tiên. Ở hai cạnh của họa tiết con sò sẽ là 2 mũi đơn, và khoảng cách giữa mũi đơn và họa tiết con sò chính là 2 chân mũi. Sau đó các bạn lại cách 2 mũi, móc vào chân mũi thứ 3 5 mũi kép đơn. Chúng ta lấy len này, đâm vào chân thứ 3, móc 5 mũi kép đơn. Hai, 3, 4, 5. Sau khi móc xong 5 mũi kép đơn thì các bạn sẽ làm tương tự, cách 2 chân móc. Các bạn lại móc vào chân thứ 3 một mũi đơn. Cách 2 chân, chúng ta sẽ móc vào chân thứ 3 5 mũi kép đơn. Và cuối cùng, cách 2 chân, chúng ta sẽ móc một mũi đơn vào chân cuối cùng và kết thúc 3 con sò. Sau đó các bạn sẽ lên một mũi móc xích và rút dây. Cắt một đoạn len thừa như thế này để lát nữa chúng ta sẽ dùng kim khâu để chúng ta nối sợi. Nếu như mà chúng ta dùng một màu len thì các bạn sẽ quay sản phẩm lại và móc tiếp luôn cái màu len này. Tuy nhiên thì vì chúng ta đổi màu len thì chúng ta dễ dàng quan sát họa tiết, nên là ở chân mũi tiếp theo các bạn sẽ dùng màu len khác. Ở hàng họa tiết con sò thứ 2, các bạn sẽ đâm kim vào chân mũi đầu tiên, lấy cái sợi len mới lên, móc một mũi móc xích. Sau đó ở tại chân mũi móc xích này, các bạn sẽ móc cho mình là 3 mũi kép đơn vào một chân. Một, 2, 3. Sau khi móc 3 mũi kép đơn rồi thì chúng ta lại tiếp tục đếm 1 này, 2. Các bạn bỏ qua 2 chân móc, móc vào chân thứ 3 một mũi đơn, bỏ qua 2 chân móc, móc vào chân thứ 3 5 mũi kép đơn. Một, 2, 3, 4, 5. Chúng ta lại tiếp tục bỏ qua 2 chân và móc một mũi đơn vào chân thứ 3. Tiếp tục bỏ qua 2 chân mũi, móc vào chân thứ 3 5 mũi kép đơn.
2 chân, móc vào chân thứ 3 một mũi đơn, và cuối cùng ở cuối hàng để lấp đi cái khoảng trống này, các bạn sẽ bỏ qua 2 chân mũi, móc vào chân thứ 3 3 mũi kép đơn. Chúng ta sẽ lên một mũi móc xích và cắt len. Sau khi chúng ta móc theo công thức như thế này thì các bạn sẽ móc các hàng mũi sò lên tới khi nào đạt được chiều cao mong muốn. Và ở cuối hàng thì chúng ta sẽ viền lại bằng một hàng mũi đơn để cho sản phẩm được thẳng hàng hơn. Bây giờ các bạn sẽ cần một cây kim khâu để chúng ta giấu sợi len thừa vào bên trong sản phẩm. Với sợi len thừa màu nâu thì chúng ta sẽ giấu sợi len vào hàng màu nâu. Các bạn sẽ đâm ngược kim vào bên trong như thế này để giấu đi cái nút thắt. Sau khi giấu xong được nút thắt thì chúng ta sẽ đâm kim xuống. Và giấu vào trong 3 cái mũi móc kép. Để chắc chắn hơn thì các bạn có thể giấu vào đây. Sau đó thì chúng ta đi sang luôn cả con sò bên cạnh, kéo xuống, đi qua 5 mũi kép đơn và đâm ngược lại. Thì chúng ta sẽ không bao giờ sợ là sợi len thừa bị lộ ra. Noli chúc các bạn thành công nhé! Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Noli sẽ quay trở lại trong những video hay hơn và hấp dẫn hơn. Bye!